Bánh mì, một món ăn bình dân đến mức có mặt ở mọi góc phố Việt Nam. Từ xe đẩy đầu ngõ cho đến những quầy ăn sáng trước cổng trường, lại nhiều lần đứng đầu những bảng xếp hạng ẩm thực đường phố quốc tế, được ca ngợi bởi các đầu bếp và chuyên trang ẩm thực hàng đầu trên thế giới. Không chỉ dừng lại ở đó, hai chữ bánh mì còn chính thức được đưa nguyên bản vào từ điển tiếng Anh Oxford, sánh ngang cùng với phở, sushi, taco như một danh từ toàn cầu, không cần dịch. Bánh mì đã chinh phục thế giới bằng cách nào và bánh mì đến Việt Nam không phải bằng nhà bếp mà bằng chế độ thuộc địa, đó là điều thú vị đầu tiên. Cuối thế kỷ 19, khi người Pháp đặt ách cai trị lên Đông Dương, họ mang theo toàn bộ hệ sinh thái châu Âu, nhà thờ, quán cà phê, rượu vang cho đến bánh mì. Nhưng ban đầu bánh mì không dành cho người Việt. Thời kỳ đầu bánh mì là món ăn của quan chức Pháp, lính Pháp, giới thượng lưu bản xứ làm việc cho Pháp. Bánh mì lúc ấy to, ruột đặc, vỏ dày và ăn thì rất no. Cái quan trọng nhất là đắt. Với đại đa số người Việt lúc bấy giờ, bánh mì là thứ xa xỉ, không liên quan gì đến đời sống hàng ngày vốn gắn bó với cơm, cháo, bún hay là mì. Mọi chuyện chỉ thay đổi khi người Việt không còn ăn bánh mì như người Pháp mà bắt đầu làm bánh mì theo cách của mình. Khoảng đầu thế kỷ 20, tại Sài Gòn, chợ lớn, Hà Nội, các lò bánh mì do người Việt hoặc người Hoa vận hành bắt đầu xuất hiện và ở đây xảy ra một bước ngoặt cực kỳ quan trọng. Bánh mì được làm theo kiểu của Việt Nam. Lý do thì rất thực tế, khí hậu Việt Nam nóng ẩm, bánh mì đặc ruột dễ ỉu, dễ thiêu và dễ mốc. Người Việt không quen ăn nhiều bột mì và bánh mì nếu mà làm rỗng ruột một tí thì sẽ rẻ hơn để dễ bán đại trà. Và kết quả chúng ta có một vỏ bánh mỏng hơn, ruột bánh rỗng hơn, bánh nhẹ, giòn và ăn không ngán. Vô tình người Việt tạo ra một phiên bản ưu việt hơn bánh mì Pháp nguyên bản trong điều kiện nhiệt đới. Đây là khoảnh khắc mà bánh mì bắt đầu đã tách khỏi nước Pháp, dù hình dáng bên ngoài thì vẫn rất Tây. Người Việt coi bánh mì như là một phần của bữa cơm, mà cơm thì phải có thức ăn đi kèm. Thế là các thành phần rất Việt đã bắt đầu chui vào ổ bánh mì. Nào là pate. Pate thì thực chất cũng từ Pháp nhưng pate ở đây sẽ được làm theo kiểu của Việt Nam. Nào là chả lụa, nào là thịt nướng, nào là các đồ chua như là cà rốt, đu đủ ngâm, dưa leo, rau mùi, ớt, nước mắm hoặc nước sốt pha từ nước mắm. Lúc này bánh mì không còn là bánh nữa, nó trở thành một bữa ăn hoàn chỉnh trong lòng bàn tay. Khác với người Pháp, ăn bánh mì kèm phô mai, rượu vang hoặc súp, ngồi bàn và ăn chậm, thì người Việt kẹp tất cả vào một ổ bánh mì, cầm tay, ăn nhanh và cứ thế vừa ăn vừa đi cũng được. Đó là sự thích nghi hoàn toàn với nhịp sống đô thị, buôn bán và lao động. Từ đây chúng ta có một bánh mì phiên bản Việt Nam. Vậy thì bánh mì Việt Nam khác với bánh mì các nước khác ở điểm nào? Nếu đặt bánh mì Việt Nam cạnh bánh mì của những nền ẩm thực lớn trên thế giới, sự khác biệt không nằm ở chuyện ai ngon hơn mà nằm ở cách làm bánh. Trước hết là bánh mì Pháp luôn. Bánh Pháp có ruột đặc, dai, thơm mùi bột mì và men. Nó được làm ra để ăn chính nó. Người Pháp bẻ bánh chấm bơ ăn với phô mai, pate, rượu vang. Bánh mì là trung tâm của bữa ăn, nhân nếu có chỉ đóng vai trò phụ mà thôi. Còn bánh mì Việt Nam thì đi con đường ngược lại. Ruột bánh đôi khi rỗng một cách có chủ ý, vỏ mỏng và giòn để có khoảng trống cho nhân ở bên trong. Rồi đến sandwich, một phiên bản bánh mì kiểu khác. Sự khác biệt còn rõ hơn. Sandwich của Mỹ thường dày, nhiều lớp thịt nguội, phô mai, bơ và sốt. Mỗi miếng cắn đều chứa đầy vị béo. Ăn ngon nhưng rất dễ ngấy, rất nhanh no và thường phải ăn kèm khoai tây chiên hoặc nước ngọt để đỡ khô cổ. Bánh mì của Đức thì sự khác biệt không chỉ ở nhân mà còn nằm ở cảm giác ăn. Bánh mì Đức nổi tiếng là nặng, đặc, nhiều ngũ cốc và giàu dinh dưỡng. Một lát bánh có thể đủ năng lượng cho cả buổi sáng lao động ở xứ lạnh. Ăn xong là no căng, khó mà ăn tiếp. Mở rộng sang Thổ Nhĩ Kỳ, quê hương của doner kebab, sự khác biệt lại càng rõ. Doner kebab rất nhiều thịt, thịt cắt mỏng, quay than, thơm, béo và đậm vị. Bánh mì Việt Nam là loại bánh mì hiếm hoi, thậm chí là gần như duy nhất trên thế giới, coi rau tươi và đồ chua là thành phần cốt lõi, chứ không phải là những phụ kiện cho đẹp mắt. Chính điều này khiến người nước ngoài rất bất ngờ. Họ quen với bánh mì nhiều thịt, nhiều phô mai, nhiều năng lượng. Khi cắn vào ổ bánh mì Việt Nam, họ thấy một trải nghiệm khác, nhẹ hơn, tươi hơn, sạch miệng hơn. Và cũng từ khoảnh khắc đó họ hiểu vì sao một ổ bánh mì ở vỉa hè Việt Nam lại có thể đi xa đến thế và chinh phục cả thế giới. Một ổ bánh mì đúng chuẩn luôn có sự giòn của vỏ, mềm của ruột, mặn của thịt, béo của pate, chua của đồ ngâm, mát của rau, cay nhẹ của ớt, thơm của rau mùi. Không có thành phần nào lấn át hoàn toàn. Và chính sự cân bằng này khiến bánh mì Việt Nam ăn sáng cũng được, ăn trưa cũng được, ăn khuya cũng được và ăn thường xuyên thì cũng không ngán. Rất ít món ăn đường phố trên thế giới làm được điều này. Từ đầu những năm 2000 trở lại đây, bánh mì Việt Nam đã bắt đầu bước ra khỏi phạm vi món ăn của người Việt xa xứ để trở thành một hiện tượng ẩm thực toàn cầu đúng nghĩa. Không phải kiểu nổi lên nhờ một trào lưu ngắn mà là xuất hiện đều đặn, bền bỉ và dày đặc trên báo chí ẩm thực quốc tế, các chuyên trang du lịch lớn, rồi lan mạnh sang thế giới food blog trên mạng xã hội.
Điều đáng nói là bánh mì không đi theo con đường cao cấp như nhiều món châu Á khác, không cần những nhà hàng sao Michelin, không cần đầu bếp danh tiếng đứng ra bảo chứng. Bánh mì bước vào thế giới với đúng thân phận của nó, một món ăn vỉa hè. Và chính điều đó lại khiến giới ẩm thực phương Tây đặc biệt chú ý. Mỗi một người bán vỉa hè đều có thể trở thành một nghệ nhân làm bánh mì. Khoảng giữa thập niên 2000, khi làn sóng du lịch trải nghiệm và du lịch ẩm thực bùng lên, bánh mì bắt đầu được nhắc tên ngày càng nhiều trong các bài viết về ẩm thực đường phố. Không còn là món ăn lạ, bánh mì dần được xem là đại diện ẩm thực quốc gia của Việt Nam, đứng bên cạnh phở và nem. Một trong những cột mốc quan trọng đó là khi National Geographic, tạp chí địa lý và du lịch hàng đầu thế giới, xếp bánh mì vào danh sách những món ăn đường phố ngon nhất toàn cầu. Với họ, việc lọt vào danh sách này không đơn thuần vì bánh mì ngon, mà vì món ăn đó phải phản ánh được bản sắc văn hóa, lịch sử và lối sống của một quốc gia. Bánh mì được nhắc tới như một món ăn vừa mang dấu ấn lịch sử thuộc địa, vừa thể hiện khả năng Việt hóa cực kỳ linh hoạt của ẩm thực Việt Nam. Tiếp đó là CNN Travel, nơi bánh mì gần như trở thành khách quen. CNN không chỉ nhắc một lần mà nhiều năm liền gọi tên bánh mì là một trong những món ăn đường phố ngon nhất trên thế giới, một trong những loại sandwich ngon nhất trên thế giới. Điều thú vị là CNN đã dùng từ sandwich để người đọc phương Tây dễ hình dung, nhưng ngay sau đó thường nhấn mạnh bánh mì không giống sandwich kiểu Mỹ. Nó tươi hơn, nhiều rau hơn và đặc biệt không gây cảm giác ngấy, thứ mà CNN cho rằng rất hiếm thấy ở những loại bánh mì kẹp thịt. Đến The Guardian, một tờ báo Anh nổi tiếng khó tính trong mảng ẩm thực, thì họ cũng rất coi trọng bánh mì. Bánh mì được mô tả bằng một cụm từ rất đắt, đó là sự hoàn hảo giữa kỹ thuật Pháp và hương vị Việt. Đây là lời khen mang tính học thuật, không phải là khen xã giao. The Guardian nhìn bánh mì như một ví dụ hiếm hoi cho thấy ẩm thực thuộc địa không chỉ là sao chép mà là sáng tạo. Người Việt không bê nguyên bánh mì kiểu Pháp mà làm nó mỏng hơn, nhẹ hơn, rồi nhồi vào đó cả một hệ sinh thái hương vị, đồ chua, rau sống, nước mắm và thảo mộc. Những năm gần đây, khi dữ liệu ẩm thực được số hóa, nhiều bản đồ ẩm thực thế giới đều xếp bánh mì trên bản đồ Việt Nam. Đó là một tín hiệu rất đáng khen. Song song với báo chí lớn là sự bùng nổ của những YouTuber, những vlogger ẩm thực. Hàng loạt những vlogger nổi tiếng khi đến Việt Nam đều chọn bánh mì làm món phải thử. Không ít người thừa nhận họ ăn bánh mì nhiều hơn phở. Lý do rất thực tế, bánh mì dễ ăn, dễ mua, giá rẻ, có thể cầm trên tay và mỗi ổ bánh mì lại mang lại cảm giác khác nhau. Với dân du lịch bụi, bánh mì trở thành cứu tinh, ngon, no và không lo đau bụng. Chính từ những bài viết, video và đánh giá đó, bánh mì đã dần thoát khỏi hình ảnh của những người Việt đơn thuần mà để trở thành một khái niệm ẩm thực toàn cầu. Người ta không còn nói là Vietnamese sandwich nữa mà nói thẳng là bánh mì, một danh từ riêng, không cần dịch, không cần chú thích. Và đó là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy bánh mì đã thực sự bước ra thế giới bằng chính bản sắc của mình. Có một sự thật thú vị, không phải món ăn nào cũng xuất khẩu thành công. Phở rất ngon nhưng mở quán phở ở nước ngoài thì tốn công, tốn sức, tốn bếp, lại phụ thuộc vào nguyên liệu. Nhưng bánh mì thì khác, dễ mở quán, dễ mang đi và dễ biến tấu theo địa phương. Nhưng dù như thế nào, bánh mì Việt Nam vẫn giữ được linh hồn, đó là vỏ giòn, đồ chua và cách cân bằng gia vị. Đó là lý do bạn thấy bánh mì Việt Nam đã xuất hiện ở Mỹ, ở Úc, ở Pháp, ở Hàn Quốc, ở Nhật Bản, ở Trung Đông. Và ở đâu cũng được chào đón. Sâu xa hơn, bánh mì là tính cách của người Việt Nam. Nếu nhìn kỹ, bánh mì Việt Nam phản ánh rất rõ tư duy sống của người Việt, không phô trương, không cầu kỳ, không lãng phí và tận dụng mọi thứ. Từ một ổ bánh mì, người Việt đã giảm bột, thêm rau, thêm vị, biến nó trở thành một bữa ăn hoàn chỉnh. Khoảnh khắc quan trọng nhất không phải là lúc bánh mì được khen ngon, mà là lúc trên menu quốc tế người ta không dịch là Vietnamese sandwich nữa mà ghi thẳng là bánh mì, giống như sushi, taco hay pizza. Một món ăn dân dã nhưng đại diện cho cả một nền văn hóa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.